con nha. Mẹ ơi, con thấy mấy con cá kìa. Mấy con cá nhỏ. Đây đây xem này con kìa. Mẹ ơi, nhiều cá to lắm. Mẹ ơi, nhiều cá to ở đây kìa. Mẹ ơi, chạy ở trong cái hết rồi kìa. À, con đứng ở đây cho mẹ. Ui, này con. Ê, con ơi, đứng ở đây nhá, đứng đây nhá. Đồ ở đây. Bước về đây con ạ. Bên này nữa, xuống ạ. Con ăn kìa. Ui! Con ơi, lấy cái ống về cho mẹ với. Cái ống. Ra kia mà nó không chịu làm.
con thầy kéo này đúng không? Wow, con đây ơi. To lắm đây này. Đây đi, đây đi, thả đi đi. Wow. Chưa? To.
đó đi. Cho con bắt đúng rồi, giỏi quá. Hai tay. Rồi. Con một con nữa. Để xong mình đi. Là con lấy cái vượt. Ôi, Con bắt được con cá gì này? đâu đâu. Đây đây là con này nè. Ở đây luôn. Tí mình về. Trẻ thế, con giỏi thế. Không bắt nhanh à, tí nữa nước về là phải bắt luôn đấy. Mẹ ơi, đừng đánh vào gần chúng ta. Ui, đây. Ui, chạy đi. Ui. Mẹ nha. Đây. Mẹ, con lên đi được không? Để mẹ bắt cá bé ở đây cho. Con đi bắt mày. Con ơi, lên trên đấy làm gì đây? Có không con? Không có thì xuống về đi con ơi. Về đi, không thấy con nào lặn rồi. Thấy con nào không? Cắt máy rồi, lấy máy. Lên đây hộ mẹ lấy đồ xuống dưới rửa con. Con muốn rồi, chúng tôi đã làm này nhé. Con cầm vợt coi. Con vượt ra nữa. Con rửa kéo cho mẹ nhá.
Rồi cá bé thì mẹ để vào cái vợt của con để con tự lấy nhá, một tí mình chứ có sao đâu, nó có cắn đâu mà. Con lấy nhau. Ui con đây con cá lóc đi ra bây giờ ấy. Hả? Cá lóc kìa. Ui, cá lóc này, con thích bắt nó lắm Ui, luôn. ui. Cá này thích đấy. Nó có cho con. Không, con ơi đừng lấy vào ống. Nó mới còn đi. Không đúng hả? Thôi con để đâu. Mấy con này. Con này có nhất này con ơi. Con sẽ lấy mấy cái con cá của Ui, đấy, hết cá. Rồi, đây còn cá đấy của con đây. Đây, hết. Con rửa ống sạch cho mày chưa? Máy không biết rửa à? Không rửa vào nữa tí nữa lấn vào nhau ấy, con làm mẹ bảo là cái đấy để đi bán tí rồi chọn giá thôi. con để dạ con Đi ẩu con đi con ơi, này về đây. lấy ngay cái cỏ có ngọt này. Lấy cái vợt này. Đi vào chân mà. Lấy vợt về con cầm vợt được không? Hay thì lấy cái đấy không?